Morisaki SL25MC. Con này chống tâm 530 ha. Đường kính điện là 340. MC có phay. Thông nòng 65. Nhưng mà con này hiện tại thì 65, có thể lên được 80 ha. Điện 15. Có băng tải phôi ha. Điện nguyên zin 100% nha. Rồi chạy đi. Đây cho chạy chương trình này. Ừ. Rồi. Mười dao, chống tâm 530, đường kính tiền 354, có trục phay ha. Máy khá mới. Băm cặp 250. Rồi, ok. Morisaki SL25MC.